Anh à, anh có cảm thấy tình yêu là một sự nhiệm màu không? Em thì có, và tình yêu đó càng nhiệm màu hơn khi nó được duy trì đến tận hôm nay, kể cả khi em và anh cách xa nhau vạn dặm. Người ta bảo rằng yêu xa khó lắm, yêu xa khổ lắm, và cũng chẳng bền lâu. Nhưng mà em đã luôn tin rằng chỉ cần chúng ta yêu nhau thì dù có giông bão đi chăng nữa cũng sẽ biến thành cầu vồng. Bạn bè hay bảo rằng em mơ mộng viễn vông, gia đình bảo em đúng là ngu ngốc. Nhưng những chuyện đó không quan trọng, chỉ cần em biết là anh sẽ luôn nhớ về em là đủ. Em nhất định sẽ chứng minh được cho họ thấy rằng yêu xa có thể tồn tại, và yêu xa vẫn có thể hạnh phúc. Đúng không anh? Em biết chứ, yêu xa khó lắm, vì mỗi lần nhớ anh sẽ chẳng có thể ngay lập tức xà vào lòng anh mà nũng nịu. Mỗi lần muốn thấy nụ cười của anh, hay hít hà mùi hương quen thuộc của anh, hay cảm nhận hơi thở của anh, cả hai đều phải nghĩ xem đã có đủ kinh phí hay chưa, hoặc đã sắp xếp thời gian ổn chưa. Anh bận, em cũng bận, chúng ta mỗi người mỗi cuộc sống, không ngừng hướng về nhau, nhưng cũng không ít lần ngậm ngùi hẹn lần sau. Em biết chứ, yêu xa khổ lắm, vì rạng đông bên kia là chạng vạng bên này. Mỗi một phút giây được nói chuyện với nhau đều đáng trân trọng, vì đâu biết được ngày mai liệu có còn thấy được nhau. Yêu xa khổ lắm anh ạ, vì dòng chảy cuộc sống xô bồ, những bon chen dần rút cạn năng lượng của cả hai chúng ta. Và rồi thỉnh thoảng anh và em cũng chẳng muốn nói chuyện với nhau nữa, chỉ cảm thấy rất mệt, chỉ cảm thấy muốn buông xuôi và thôi cố gắng. Yêu xa khổ lắm anh nhỉ, vì phải một mực tin tưởng nhau, chứ không thể vì những chuyện vặt vãnh mà dỗi hờn và hiểu lầm nhau. Bởi cả hai đều hiểu rằng chỉ một rạn nứt thôi có thể cả đời này lạc mất nhau. Nào đâu có thể dễ dàng vun đắp lại như lúc người ta được cạnh nhau. Còn anh và em thì xa nhau đến tận chân trời. Em biết chứ, yêu xa đâu dễ bền lâu, vì khi quanh anh đầy những bông hoa tươi mới, thì em lại mang cô độc bước giữa dòng đời tấp nập. Nào đâu hay biết được chuyện tình mình đến được đâu. Em chưa bao giờ tự tin vào việc có thể níu giữ ai đó, vì em biết nếu đã không yêu thì có cố cũng chẳng thể thay đổi được gì. Và em cũng biết nếu đã thật lòng thì sẽ yêu đến cùng, đến tận cùng. Nếu đã thực sự yêu thì dù có phải đánh đổi rất nhiều thứ, em vẫn sẽ đứng ở vị trí quan trọng nhất trong lòng anh. Nếu đã yêu đủ thì dù có bao trắc trở, anh cũng sẽ cố gắng hết sức để giành lấy em về vòng tay của anh. Và nếu như anh thực sự là chân ái của em, thì dù có bao nhiêu vệ tinh vây quanh, anh cũng sẽ chẳng mãi mãi thay lòng. Và em cũng biết rằng chính cảm giác này mới gọi là yêu xa. Đó là khi mà em không thể biết được